Trong thế gian, người ta thường nói có nợ mới có duyên. Đúng như vậy, duyên của thế gian đến như một sự nhân quả, đến để trả nợ cho nhau ở kiếp trước. Cuộc sống con người là một giai đoạn trong dòng chảy luân hồi, kiếp này nối tiếp kiếp khác, thừa hưởng và phát triển. Con người gặp nhau bởi chữ duyên, sống và yêu nhau bởi chữ nợ. Cho dù bạn là ai, bạn có tin vào quy luật nhân quả hay không, thì bạn vẫn đang chịu sự chi phối của nó. Các quy luật được định ra bởi tạo hóa, đơn giản nhất đó là gieo nhân thiện gặt quả thiện, gieo nhân ác nhất định sẽ gặt quả ác. Nếu hiểu được điều này, có lẽ chúng ta sẽ chẳng còn oán trách số phận, tại sao không mang lại cho mình một người chồng hay người vợ tốt đẹp như mơ ước. Lúc này chúng ta sẽ hiểu rằng có lẽ mình chịu khổ cũng là để trả nghiệp. Một khi trả xong rồi thì không còn nợ nữa. Lúc đó hạnh phúc sẽ đến. Ngược lại, nếu chúng ta không hiểu điều này, cứ ôm hận trong lòng, thì những cái hận ấy sẽ trở thành lý do để đời sau hai người lại phải kết ác duyên để trả những nợ cũ. Vợ chồng đến được với nhau là nhờ nhân duyên tiền định. Cho dù đó là thiện duyên hay ác duyên, nếu là thiện duyên, ta sẽ có một cuộc sống hạnh phúc. Nếu là ác duyên thì đấy là cơ hội để ta thiện giải và bồi hoàn lại những món nợ cũ. Duyên vợ chồng nhìn chung đến từ 3 loại duyên sau đây. Duyên đến từ việc người này có ơn huệ với người kia. Con người trong những lần gặp nhau, nếu người này có ơn với người kia khiến họ cảm động khôn nguôi và nguyện ý báo ơn trả nợ, thì vào kiếp sau một người sẽ là nam, còn người kia là nữ, bởi nguyện ước thiện lành trong quá khứ mà kết thành vợ chồng. Ví dụ, khi bạn rơi xuống nước, lúc đó không ai nguyện ý cứu bạn, nhưng lại có một người dũng cảm quên mình vì bạn. Mặc kệ có cứu sống hay không, bạn vẫn ghi lòng tạc dạ ơn nghĩa này. Vì đền ơn cứu mạng, bạn vào kiếp sau sẵn lòng làm vợ, làm chồng hay thân trâu ngựa báo đáp. Loại tình huống này chính là duyên vợ chồng vì báo ơn mà kết thành. Trong các loại duyên vợ chồng, loại duyên vợ chồng này có thể hạnh phúc mỹ mãn nhất, bởi vì sâu thẳm trong ý thức của một người tồn tại ý niệm dâng hiến một cách không oán không hối, nên hai bên đều có thể hạnh phúc. Tuy nhiên, loại vợ chồng này không đảm bảo là không cãi nhau hoặc không ly hôn. Nếu cá tính không hợp thì vẫn sẽ nảy sinh vấn đề khi sống chung. Duyên mà người này thiếu nợ người kia. Nếu như duyên nợ vợ chồng kết thành từ việc người này thiếu nợ người kia, thì chúng ta có hai loại nợ nần được tính đến. Một là khoản nợ tiền tài, hai là khoản nợ tình cảm. Cũng có những khoản nợ khác, nhưng hai loại trên vẫn là chính yếu. Ví như nếu kiếp trước bạn là đàn ông bị một người con gái phụ bạc, lừa gạt tình cảm thấy không can lòng, như vậy kiếp sau bạn sẽ còn gặp lại cô ấy. Khi cô gái này gặp được bạn, cô ấy sẽ nắm chặt bạn, không bao giờ để bạn chạy trốn nữa. Đây chính là vợ chồng vì khoản nợ tình cảm mà kết thành. Một ví dụ khác, như khi nam nữ đang trong quá trình tìm hiểu, con trai lúc nào cũng là người chi trả mọi khoản. Nếu cô gái ham hưởng thụ điều này mà lại không thành tâm muốn kết giao, khi đã lợi dụng được một thời gian liền lạnh lùng rời đi, như vậy người con trai đương nhiên sẽ rất không can tâm. Nếu là vậy, cô gái này trong kiếp sau sẽ còn gặp người con trai này. Cô gái khi đó cũng sẽ có rất nhiều tiền, nhưng tiền của cô ấy đều bị anh ta tiêu hết, hoặc cuối cùng đều thuộc về anh ta. Trường hợp này là vợ chồng vì khoản nợ tiền tài mà kết thành. Dẫu đây là vì ác duyên mà kết thành vợ chồng, nhưng chỉ cần trong quá trình sống chung tại kiếp này có thể làm việc chăm chỉ, không so đo với nhau khi ở chung, thì vẫn có cơ hội sống hạnh phúc. Nhân duyên do thiếu nợ lẫn nhau. Loại duyên thiếu nợ lẫn nhau này tức là nợ qua nợ lại, nhưng là nợ tiền tài và tình cảm là phần nhiều. Nói cách khác, nếu đôi bên khi tìm hiểu đã nợ nhau các khoản tiền tài và tình cảm như vậy, họ kiếp này gặp lại nhau kết thành vợ chồng
vừa vặn dễ dàng giúp nhau trả nợ. Lúc này cũng có thể nói, vợ chồng kết thành chính là vì cân bằng nhân quả. Chính vì có nhân quả nên quan hệ giữa con người với nhau liên tục được cân bằng, không tồn tại sự bất công. Vì vậy, bất kỳ ai khi đã nên duyên vợ chồng cần phải quý trọng nhau mà chung sống, vì khoản nợ này sẽ còn thay đổi. Không được oán giận người kia, cũng không được oán trách trời đất, vì oán thán sẽ khiến món nợ kia trả hoài không hết, hoặc món nợ đã mắc càng ngày càng nặng hơn. Trong loại duyên vợ chồng này, bởi vì hai bên đối với nhau đều đòi hỏi bên này phải trả nợ bên kia, nên thường xuất hiện tính toán và tranh chấp. Tuy nhiên, hai bên chỉ cần thay đổi suy nghĩ, dùng thái độ can tâm tình nguyện mà đối đãi với người kia, như vậy khoản nợ này sẽ nhanh chóng được trả hết. Trong cuộc sống gia đình, nếu ta may mắn gieo đủ những nhân tốt, có được thiện duyên, thì ta gặp người bạn đời hòa hợp, yêu thương và có một cuộc sống hạnh phúc. Được vậy thì ta nên biết trân trọng, thấu hiểu và đồng hành cùng họ trong mọi lúc mọi nơi, dù vinh quang hay khó khăn. Còn nếu như người bạn đời của mình chẳng như ta mong muốn, thì cũng đừng vội muộn phiền hay gây đau khổ cho họ, bởi lẽ đó là nợ ta phải trả. Thay vì buồn, thất vọng hay bất mãn, hãy thử bình tĩnh lắng lại và quan sát những điểm tốt của họ. Lắng nghe họ để tìm thấy những điểm chung. Hãy hiểu rằng khó khăn hay mâu thuẫn hiện tại không phải là điều bất hạnh. Thực ra, đó là lúc nợ vay phải trả mà thôi. Hãy đối diện với những khó khăn đó bằng thiện tâm và thái độ bình tĩnh. Nếu những thiện duyên của hai người còn đủ, thì mối quan hệ ấy chúng ta vẫn có thể đồng hành. Còn nếu thiện duyên chẳng đủ, thì cũng hãy bình tâm đón nhận, vì từ đây chúng ta đã hết nợ với nhau rồi. Một khi ta thấy lòng mình không còn dậy sóng nữa, thì sẽ thấy những sự việc tiếp theo sẽ có kết quả tốt hơn.